Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình làm một cái clip ngắn để về một cái vấn đề cũng là mọi người rất là quan tâm rất là nhiều. Đó là về vấn đề render cho với Enscape cùng với Revit làm sao cho nó tốt nhất. Thì cái vấn đề này mình thấy thì có rất là nhiều kênh, nhiều anh em chuyên về mảng render diễn họa làm và làm với chất lượng rất tốt. Tuy nhiên các anh em theo cái kênh của mình thì sau khi xem cái series clip về vật liệu trong Revit của mình thì có yêu cầu rất là nhiều, và anh ơi chỉ luôn cái phần render đi, vì chỉ về phần vật liệu rồi mà không chỉ về phần render ánh sáng thì nó cũng thiếu sót. Thì hôm nay mình đó là lý do để thúc đẩy mình làm cái clip này. Tuy nhiên cái việc để các bạn có thể render được ở trong Revit bằng phần mềm Enscape nó riêng, và bất kỳ phần mềm nào nói chung thì nó cũng đều cần một số cái nguyên tắc cơ bản để làm việc. Cho nên cái clip đầu tiên này mình tập trung vào cái nội dung hết sức cơ bản, đó là những cái điểm quan trọng nhất để các bạn có thể là tạo tiền đề cho các bạn để các bạn có thể render được nó tốt nhất bằng Enscape hoặc vào bất kỳ một cái phần mềm render nào đó khác nữa. Thì những cái vấn đề đó tập trung vào những cái điểm như sau. Thứ nhất, đó là về vấn đề cái kinh nghiệm khi mà chúng ta lựa chọn cái góc nhìn hay gọi góc phối cảnh chúng ta cần render. Cái vấn đề thứ hai đó là vấn đề cơ bản về ánh sáng. Ánh sáng ở đây thì trong clip này mình nói về cái ánh sáng ngoại thất, với trong điều kiện là chúng ta mới làm quen với là cái nguồn sáng duy nhất, đó là nguồn sáng từ mặt trời, và thông qua đó thì cũng làm quen với những cái thông số cơ bản nhất của Enscape. Thì clip này xin phép dành tặng cho các cái bạn khán giả đã theo kênh và đó là những đối tượng, những bạn xem nội dung của kênh là những người thuộc dạng tay ngang chứ không phải là người từ trong chuyên ngành thiết kế ra nha. Các bạn ở trong chuyên ngành thiết kế, các bạn là kỹ sư, các bạn là nội thất thì học chuyên ngành nội thất, hoặc các bạn học quy hoạch thì các bạn ít nhiều có kiến thức về phối cảnh, ít nhiều kiến thức về phối màu, về ánh sáng, thì những cái việc này đối với các bạn rất là dễ dàng rồi. Tuy nhiên đối với lại những bạn mà tay ngang, tức là sao, các bạn là học viên của các bạn là họa viên, các bạn chuyển sang làm Revit, các bạn cảm thấy bỡ ngỡ khi để tạo được một cái phối cảnh nó ổn. Các bạn là dân kết cấu, kỹ sư, sau thời gian sử dụng Revit các bạn cũng muốn tự vẽ cái công trình của mình. Tuy nhiên cái kinh nghiệm xử lý phối cảnh của bạn gần như không có. Tại vì sao? Trong chương trình đào tạo, trong những cái thói quen của bạn chưa có cái kiến thức về cái phối cảnh. Thì cái clip này tập trung vào những đối tượng như thế. Còn những bạn nào đã rành về phối cảnh, đã rành về Revit rồi thì các bạn xem clip xong, hoặc là không xem cũng được, nhưng mà các bạn nhớ like, nhớ comment khen ngợi nha, đừng có chê mình sẽ buồn đó. Trước khi bắt đầu vào trong nội dung cụ thể của clip thì mình cũng xin phép gửi lời cảm ơn đến bạn Lê Tâm và một bạn nữ xin phép được giấu tên khác hôm nay đã mời mình ly cà phê. Cảm ơn tình của bạn rất nhiều. Về phần bạn nữ giấu tên thì mình đoán là bạn nữ thôi, tại vì sao mình thấy cái tên chuyển khoản của bạn tên là nữ thì thường là chắc là bạn nữ thì mới tên là nữ thôi, chứ còn bạn nam mà chắc cũng không có tên là nữ đâu ha. Xin cảm ơn các bạn nha. Rồi đi vào trong cái nội dung ở đây. Thì để thị phạm cho các bạn xem là chúng ta cần phải sửa soạn những cái gì để có một cái bức hình render nó tốt, thì mình xin phép mượn một cái file của một bạn học viên đã học cái lớp triển khai Revit với mình và hiện nay đang làm bài tập cuối khóa để gọi là trả nợ đặng có thể là được cấp chứng chỉ tốt nghiệp. Chứng chỉ này mình nói cho vui thôi nha, mình sẽ kiểm tra file những bạn nào đã học mình rồi thì các bạn sẽ phải làm một cái bài cuối cùng. Trong cái bài cuối cùng đó các bạn sẽ phải làm từ A đến Z và mình sẽ là người kiểm duyệt lại cái file cuối cùng đó. Chừng nào các bạn làm xong thì các bạn nộp cho mình và kiểm tra. Thì hiện nay cái file này chưa xong nhưng mà mình mượn, mình trong lúc mình kiểm tra thì mình mượn để mình minh họa cho các bạn biết là cái thao tác chúng ta sẽ cần là những gì. Rồi đi vào trong cái nội dung đầu tiên, để các bạn có một cái hình khối, các bạn có một cái phối cảnh đẹp thì đầu tiên là các bạn sẽ phải lựa chọn được cái góc nhìn
Thì khi mà các bạn lựa chọn góc nhìn phối cảnh cho công trình thì cái điểm đầu tiên mà các bạn cần lưu ý đó là chúng ta nên chọn những cái góc phối cảnh là cái góc nhìn của người bình thường. Ví dụ như cái góc này mình đang chọn, đây là một cái góc nhìn của người bình thường nha các bạn. Người bình thường có nghĩa là sao? Tức là các bạn đứng cao khoảng cách mặt đất khoảng 1,6 m, cái đường tầm mắt của bạn sẽ vào khoảng 1,6 m so với mặt đất, và các bạn nhìn về phía công trình. Thì như vậy thì các bạn mới kiểm soát được, mới tạo ra được cái góc phối cảnh công trình nó đẹp, tránh tình trạng các bạn tạo những cái góc phối cảnh nó lững lơ. Ví dụ như các bạn đứng ở đâu ngang tầng 2, tầng 3, các bạn nhìn về phía công trình thì đó là những cái góc phối cảnh không thực. Thì đó là cái kinh nghiệm đầu tiên, cái cơ bản nhất để các bạn chọn góc nhìn để lột tả cái công trình. Những bạn mới làm thì thường thích những cái góc phối cảnh mà nó méo mó, nó làm cho công trình nó nhọn hơn bình thường, nó mập hơn bình thường, nó cao hơn bình thường. Tuy nhiên không nên làm như thế nha các bạn. Chúng ta nên chọn những góc nhìn mà ở góc nhìn người bình thường. Thì từ góc nhìn người bình thường thì các bạn mới có thể là cho người xem, tức là chủ nhà, cảm nhận được đầy đủ hình khối của bạn ở góc độ một người bình thường cảm nhận. Thì đó là cái kinh nghiệm đầu tiên. Tránh tình trạng để điểm nhìn nó ở tầm 2, tầm 3 cái công trình nha. Tất nhiên đây là một cái góc phối cảnh để ví dụ minh họa thôi cho các bạn. Thứ hai, cái góc phối cảnh đó nên là góc phối cảnh và thể hiện được cái đặc trưng của công trình. Ví dụ như công trình của bạn nó có mái dốc thì nhìn ở cái góc này nó phải rõ ràng cái mái dốc, đừng có để cái mái dốc nó bị méo mó quá. Rồi cái kinh nghiệm thứ ba khi các bạn lựa chọn cái khung nhìn đó là sao? Đó là chúng ta sẽ nên là lựa chọn những cái góc nhìn những cái góc nhìn theo cái kiểu là chúng ta có cái đường chân trời, ví dụ đường chân trời như đường tầm mắt của bạn ấy. Thì trong một cái bố cục khung tranh như thế này, trong một cái bố cục khung tranh như thế này thì các bạn nên lựa chọn những cái góc nhìn làm sao cho cái đường chân trời của các bạn nó sẽ chiếm khoảng tỷ lệ 1/3 cho đến 1/4 theo cái khổ chiều cao của khung tranh. 1/3 đến 1/4 nha các bạn. Rồi cái điểm thứ tư khi các bạn lựa chọn cái góc nhìn cho công trình đó là gì? Các bạn nên để ý đến cái bố cục cơ bản. Bố cục cơ bản là sao? Có hai điểm tạo nên cái điểm hút cho cái bức tranh của bạn, hai vị trí. Và hai vị trí đó nó sẽ như sau. Vị trí thứ nhất là cái vị trí trung tâm của một bức hình, trung tâm một bức hình ở vị trí giữa. Các bạn có thể để hình khối công trình của mình ở vị trí trung tâm này. Ở cái vị trí thứ hai là cái vị trí lệch về, ở đây thì sẽ ưu tiên lệch về bên phải các bạn. Thì lệch như thế nào? Các bạn sẽ có một cái quy tắc mà nó cơ bản nhất ở trong mọi quy tắc về bố cục chụp hình hay là bố cục về hình ảnh, đó là quy tắc 1/3. Các bạn sẽ chia 1, 2, cạnh này làm 3 phần, cạnh này các bạn chia làm 3 phần. Như vậy thì các bạn sẽ có một hệ lưới là 3 x 3 là 9. Thì cái điểm mà 1/3 đây là cái điểm này. Trọng tâm của một cái bức tranh nó sẽ rơi vào cái vị trí này. Đó là cái quy tắc mà mình muốn nói. Bố cục có hai vị trí, nhắc lại nữa, có hai vị trí sẽ tạo nên cái điểm nhấn cho cái tạo cái điểm hút cho cái bức tranh, đó là cái điểm trung tâm và cái điểm lệch sang bên phải ưu tiên nha. Còn lại tùy theo cái hình thức của công trình, tùy theo cái thế đất mà chúng ta có thể là lựa chọn thêm cái góc nhìn bên này, thì cái đó là về mặt cái cảm nhận thị giác, về mặt thực tế là sẽ biến chuyển. Ở trong trường hợp này mình đang lựa chọn, nếu như đối đối với cái bức hình này mình đang lựa chọn cái góc này, đây là cái cơ bản nhất về bố cục. Tất nhiên đây là mình nói dưới góc độ là cái ví dụ là góc phối cảnh góc. Còn cái phối cảnh chim bay thì các bạn sẽ phải nhìn từ trên xuống, thấy bộ máy, thấy cả khu đất, thì đó là cái phối cảnh chim bay. Nhưng mà thường trong những công trình dân dụng bình thường thì chúng ta sẽ lựa chọn những góc phối cảnh như thế này. Khi mà các bạn lựa chọn một cái bố cục nó tốt, các bạn có một cái setup ánh sáng nó tốt, thì cái bao cảnh của bạn thậm chí các bạn chưa cần thêm cái gì vào đâu, các bạn chưa cần thêm quá nhiều cái cối người ngợm xe vả vào, thì các bạn đã có một bức tranh nó cảm tình. Đó là cái quy tắc số mình không nhớ là số 4 hay số 5, hình như là số 5, đó là về bố cục, về bố cục và cái điểm nhấn nó rơi vào đâu. Rồi cái kinh nghiệm thứ 6 hay còn gọi là cái nguyên tắc thứ 6, đó là cái tỷ lệ giữa cái phần sân ở phía trước với lại cái phần bầu trời phía trên, thì các bạn nên ưu tiên cho cái phần bầu trời ở phía trên. Tại vì chính cái khoảng không ở trên đầu của công trình này nó vừa đủ thì nó sẽ tạo ra cái chiều sâu của bức tranh. Còn nếu như các bạn làm nó rộng quá thì viên công trình của bạn sẽ nhỏ lại. Nếu các bạn làm cho nó hẹp quá, ví dụ như thế này, thì nó sẽ làm cho bức tranh của bạn nó bị tù túng. Các bạn tránh tình trạng là diễn tả cái bức tranh nó như thế này nha. Như thế này cái phần sân của bạn sẽ rất là nhiều, trong khi cái phần bầu trời bạn không cần bao nhiêu, nhìn công trình của bạn nó sẽ bị tù túng. Và đồng thời các bạn sẽ phải diễn tả vật liệu dưới sân này rất là nhiều. Các bạn chỉ cần nó cái phần phía trước gọi là cái phần tiền cảnh, các bạn chỉ cần vừa phải. Các bạn chừa cho cái ở trên đầu công trình nó nhiều một chút xíu thì nó sẽ tạo ra không gian. Và cái khoảng hở ở hai bên này thì
Khi mà công trình của bạn nó là một cái vật thể đặc, nó nằm ở cái góc này đây, thì cái khoảng hở hai bên này các bạn, cái này bên này, cái phần hở bên này các bạn có thể là cho nó nhỏ hơn một chút cho cái phần hở bên này. Nếu như các bạn lựa chọn bố cục ở dạng mà lệch như này, còn nếu như các bạn lựa chọn bố cục mà chính diện, tức là lấy cái trung tâm là một thì hai bên các bạn thể canh đều nhau. Và các bạn cũng đừng nên tham lam. Cái chuyện đó là mình thấy có nhiều bạn khá là tham trong cái việc là đưa thêm những cái cây ở tiền cảnh, những cái tán cây ở tiền cảnh này lòa xòa phía trước này, thậm chí che vào công trình. Cái này mình nói với các bạn đừng buồn nha, nếu như bạn nào đã làm như thế thì các bạn đừng buồn. Cái kiểu mà diễn họa có những cái cây nó ở tiền cảnh như thế này thì nó cũ rồi, nó là cái mốt của cách đây khoảng 5 đến 7 năm rồi, thậm chí là chục năm rồi. Còn hiện nay thì các bạn cứ diễn họa trong sáng đầy đủ, nhìn ánh sáng nó tương tác hình khối nó tốt thì các bạn sẽ có một bức hình nó cảm tình, đó là đơn giản nhất nha. Thì đó là những cái chuyện về bố cục rồi. Sau đó thì đến cái phần mà về setup cơ bản với Enscape và ánh sáng. Thì bây giờ chúng ta sẽ làm gì? Chúng ta sẽ bật Enscape lên nha. Và các bạn sẽ bật cái chế độ này lên, Start View này nha. Rồi sau khi mà các bạn đã bật cái Enscape lên thì mới đầu tiên vào Enscape thì hầu hết thì chúng ta sẽ có được những cái thông số như thế này. Đây là một cái công trình mà bạn này chưa làm hoàn thiện, cho nên là những cái vật liệu ở đây chưa áp hoàn thiện vào. Và tất nhiên là khi các bạn muốn vẽ nó mệt rồi, các bạn chuyển sang render thì chúng ta cũng chưa có vật liệu gì mấy thì nó sẽ kiểu xanh xanh đỏ đỏ, nó nhìn như thế này, nó khá là buồn cười. Thì việc đầu tiên đó là giới thiệu sơ bộ về cái giao diện của Enscape. Thì đây là cái giao diện live view của Enscape, tức là cái render theo thời gian thực của Enscape để chúng ta có thể điều chỉnh. Bao gồm chúng ta có cái bảng công cụ ở bên này, bao gồm là chúng ta sẽ có view management đây, tức là những cái góc phối cảnh mà các bạn đã tạo sẵn ở trong Revit. Tất nhiên là qua Enscape chúng ta sẽ phải chỉnh lại nữa nha, chứ không phải là giữ nguyên. Các bạn nhìn thấy giữ nguyên nó khác với lại cái chúng ta đang chỉnh ở bên kia. Cái ở bên này đây là cái bảng công cụ với những cái nút công cụ mới của nếu như đối với bạn nào mới sử dụng Enscape, mở Enscape đây lần đầu thì chúng ta sẽ có những cái đây bảng công cụ hết sức hữu ích cho các bạn, bao gồm cái chuyện là các bạn di chuyển cái view như thế nào, rồi walk, fly, rotate, orbit là quay, rồi pan để di chuyển ra sao. Thì đây là những cái. Thì việc đầu tiên để cho nó có cảm tình hơn thì các bạn nên vào đây, các bạn sẽ vào trong cái visual effect có hình con mắt như này. Ở trong cái main này, cái style này, thì trong cái style này đây là nó có cái mode. Cái mode hiện nay nếu như các bạn để none thì có nghĩa là vật liệu các bạn chỉnh ở trong Revit như thế nào thì nó như thế. Nhưng bây giờ chúng ta ở trong cái công việc thứ hai chúng ta cần làm, sau khi chúng ta biết về cái khái niệm là chọn góc nhìn rồi thì chúng ta sẽ phải đi test ánh sáng, là tạo ra cái ánh sáng cho bức hình cho nó ổn, thì nhìn cho nó cảm tình trước khi chúng ta đi hoàn thiện các vật liệu đối với công trình. Thì ở đây các bạn thường test thì mình sẽ để sang chế độ là white nha các bạn. Đây, tất cả mọi thành phần ở trong công trình nó chuyển về màu trắng hết. Tuy nhiên nó có cái hay, đó là khi các bạn chuyển về white thì những cái vật liệu mà các bạn khai báo là kính, ví dụ như cái tấm panel kính của các cái curtain này, nó vẫn nhận là kính chứ nó không có nhận về cái vật liệu trắng đục như thế này nha các bạn. Đây là một điểm khá là hay. Rồi, có một cái tính năng nữa mình cũng bật lên đầu tiên ở đây luôn, đó là khi chúng ta chỉnh ánh sáng thì chúng ta sẽ bật cái outline lên, tức là cái nét viền của cái outline, là cái nét viền của vật thể đây này. Các bạn càng tăng lên thì cái nét viền này các bạn thấy nó càng đậm này. Nên chúng ta sẽ có cái viền ở đây như thế này, chúng ta cũng tăng lên vừa vừa thôi. Và cái nét viền này thì mình thấy có rất là nhiều cái dự án hiện nay khi mà diễn họa phương án người ta để cái nét viền này lên để nhìn cho công trình nó có vẻ sắc sảo hơn. Tất nhiên là đậm hay nhạt thì còn tùy theo cái giai đoạn nữa. Ví dụ như các bạn xuất ra cái phối cảnh cuối cùng thì mình nghĩ là nếu như không có yêu cầu đặc biệt thì các bạn có thể tắt nó đi hoặc là để nhạt nhạt thôi. Còn giai đoạn mà còn đang phương án concept này nhìn cho đẹp thì chúng ta để cái viền này lên. Thì cái này là cái outline. Đó là cái đầu tiên mình chỉnh về, đó là đưa hết về cái màu trắng. Rồi cái thứ hai mình chỉnh đó là cái vấn đề về cái khổ hình đưa ra. Ví dụ như đối với cái phối cảnh này mình mong muốn là mình có một cái khổ hình chữ nhật đứng. Còn thì cái khổ hình đó sẽ chỉnh ở trong cái phần output là general. Trong general thì nó sẽ cho chúng ta có nhiều cái tùy chọn, ví dụ như là Windows, Full HD, Ultra HD hoặc là Custom. Thì ở đây nếu như các bạn muốn Ultra HD thì chúng ta sẽ có cái khổ như thế này. Còn nếu như các bạn muốn chỉnh theo ý các bạn thì các bạn có thể custom. Ví dụ như mình sẽ custom cho một cái hình dọc là chiều ngang là 600 và chiều cao là 900, chẳng hạn như thế, hoặc là chiều cao là 800. Ok, thì mình sẽ có cái này. Rồi sau khi các bạn chỉnh cái custom này xong, đây là hai cái chỉnh đầu tiên xong thì chúng ta sẽ làm gì? Chúng ta sẽ vào trong
bấm vào cái khung này gọi là shape frame. Khi các bạn bấm vào cái này thì nó mới hiện ra cái khung hình thật của các bạn khi mà các bạn muốn xuất ra cái hình thực tế ở đây. Đó, sau khi mình bấm vào shape frame thì đây là cái bức hình khổ 600 và cao 800 của mình. Đó, đây nhá. Khi các bạn bấm vào shape frame thì chúng ta mới ra được cái khổ này. Đây là cái khổ mà mình đã lựa chọn. Đối với lại cái shape frame thì chúng ta sẽ nằm ở cái vị trí dưới này. Sau đó thì chúng ta sẽ làm gì? Chúng ta sẽ dùng những cái phím công cụ ở đây để chúng ta di chuyển lại phía công trình. Ví dụ bây giờ công trình chúng ta ở xa quá thì chúng ta sẽ bấm này, move này, WASD. Giống như các bạn nào hay chơi game thì đây là cái bộ bàn phím hay di chuyển cho các cái game ở trên máy tính đấy. Đây. Đó, thì chúng ta sẽ bấm W cho đi tới. Tất nhiên là các bạn thấy là càng đi tới thì cái hình của bạn nó càng bị méo nha. Chúng ta sẽ đi tới ở mức độ nhất định. Đừng có tham lam mà chúng ta đi tới nhiều quá. Ví dụ các bạn đứng ở vị trí như thế này, các bạn thấy cái hình của bạn nó bị cái cạnh mái này đang bị méo này. Như vậy thì cái góc này nó không ổn nha. Các bạn sẽ đi lui lại một chút xíu làm sao cho cái mái nhà của bạn nó vừa phải, nó không bị méo. Sau đó thì chúng ta cần nhìn lên nhìn xuống một chút xíu thì chúng ta nhìn sang bên này nhá. Nhìn lên nhìn xuống thì chúng ta sẽ có cái gì? Chúng ta có một là chúng ta chuột trái là rotate. Rotate thì chúng ta sẽ quay qua quay về như thế này. Đây. Rồi chúng ta sẽ có cái gì? Chúng ta có orbit là chúng ta sẽ quay lên quay xuống này. Như vậy thì các bạn thấy này, rotate là các bạn quay phải, nhưng mà cái orbit này nhiều khi nó sẽ làm các bạn đổi cái chiều cao của tầm mắt, đúng không? Nếu như thế này, đây là cái góc nhìn nó thấp quá như mình nói ban nãy. Nếu như thế này, đây là một cái góc nhìn mà nó lững lơ, các bạn đứng ở đâu ngang tầng 2 các bạn nhìn về phía công trình, hình khối nhìn thì có vẻ nó ổn nhưng mà thực ra về mặt bối cảnh nó bị sai lệch đấy các bạn. Cho nên là chúng ta khi mà các bạn giữ chuột phải, các bạn di chuột, đúng không? Thì chúng ta sẽ có là orbit là chúng ta sẽ đưa ngang ở cái tầm mắt bình thường, đúng không? Đây là một tầng nhà thì các bạn nhìn thấy dạ dưới của cái dầm này thì coi như là các bạn cũng, nếu như các bạn không biết là như thế nào thì các bạn đấy, cái cao độ của một tầng 1 thì bây giờ nó cũng khoảng là 3,9 m, đúng không? Thì các bạn đứng và các bạn nhìn thấy cái trần của cái mái hiên này là ok rồi. Đó, chúng ta sẽ có một cái góc phối cảnh như thế này. Đó, chúng ta orbit chuột trái rotate thì chúng ta sẽ qua cái góc này để ta chỉnh vị trí, đúng không? Rồi chúng ta có thêm một cái bấm chuột giữa xuống là pan. Đây, pan thì các bạn cũng lại thay đổi mất cái tầm nhìn, đúng không? Chúng ta có thể di chuyển bố cục sơ sơ này. Đó. Rồi chúng ta làm gì nữa? Đó. Các bạn thấy bây giờ góc phối cảnh công trình nó có điểm tụ, đây là một cái phối cảnh mà có 3 điểm tụ. Đó là ngoài 2 điểm tụ về đường chân trời nó còn điểm tụ hút lên trời nữa, làm cho công trình của mình nó bị nghiêng. Để khử cái chuyện đó đi thì các bạn sẽ vào trong này đây và các bạn sẽ chọn sang là chế độ two point, tức là phối cảnh dạng 2 điểm tụ thôi. Đây là cái phối cảnh two point, là cái phối cảnh mà hay được sử dụng nhất để làm cho công trình của các bạn nhìn nó thẳng thớm như thế này. Đó. Và các bạn có thể là orbit hoặc là đây pan để các bạn thay đổi góc nhìn một chút xíu để cho công trình của bạn nó đẹp. Nếu như cái góc này làm các bạn khó chịu quá, đúng không? Thì với cái nhà này chúng ta có thể chuyển sang cái góc này. Đây, nếu như cái góc này làm cho cái công trình của bạn nhìn nó nhẹ nhàng hơn, đó, nó nhẹ nhàng hơn và nó đúng hình ảnh hơn thì các bạn có thể chuyển sang góc này thay vì các bạn cố định ở góc này. Nếu như cái góc này các bạn chỉnh một hồi nó cảm thấy nó bị méo quá thì chúng ta có thể là chuyển sang cái góc như thế này, chẳng hạn như thế. Và nếu như ở góc này, đúng không, ban nãy mình có nói về quy tắc 1/3 thì bây giờ chúng ta sẽ làm gì? Thì chúng ta sẽ chỉnh làm sao cho nó rơi vào cái cung 1/3 thì nó sẽ hợp hơn cho với cái phối cảnh kiểu này. Nhưng mà nếu như các bạn chọn cái góc phối cảnh là chính giữa như thế này, đúng không, thì chúng ta sẽ lại bấm chuột giữa nha để pan nha, thì chúng ta sẽ ưu tiên cho cái phối cảnh dạng như thế này. Đây là cái phối cảnh mà chúng ta, ví dụ như các bạn lăn chuột lên xuống để tiến lại gần một chút xíu đó, đây là cái có thể là cái phối cảnh mà mang lại nhiều cái cảm hứng cho các bạn, thì chúng ta có thể là lựa chọn cái phối cảnh này. Nếu như cái góc 1/3 kia, trong cái phối cảnh này thì nó sẽ ưa thích cái dạng bố cục mà như mình nói, một trong hai dạng bố cục luôn, thì ưa thích cái dạng bố cục nó đăng đối. Tuy nhiên khi mà nó đăng đối thì các bạn để ý này, các bạn muốn cái góc phối cảnh này nhìn nó không có lung nhung thì sao? Các bạn phải model một cái này, sau đó các bạn sẽ phải model một cái, ít nhất là các bạn phải có tường rào để nó chắn bớt cái này. Tại vì sao? Khi các bạn model cái này của nó và các bạn model cái tường rào nó sẽ chắn bớt những cái bao cảnh này xung quanh như thế này. Đó, thấy không? Các bạn thấy chắc chắn bớt cái bao cảnh này xung quanh cho chúng ta. Ví dụ như các bạn không có thì xung quanh nó sẽ ra cái này, nó nhìn rất xấu. Các bạn phải có xung quanh, nó phải có cái này. Thì chúng ta nó che bớt cái đường chân trời thực tế của bao cảnh xung quanh thì chúng ta sẽ có cái này. Chúng ta chưa cần phải vẽ cây vào nha, các bạn chỉ cần hai bộ phận này thôi.
Rồi tiếp tục sau khi chúng ta chốt được cái góc này rồi á, thì các bạn sẽ làm gì? Các bạn sẽ bấm vào đây nha, Create View. Rồi chúng ta sẽ tạo ra cái view của chúng ta ở trong Enscape mà nó sẽ lưu lại trong này. Đó, ở đây thì bấm Create. Rồi sau khi create view xong thì chúng ta đã có cái view này ở trong Enscape, chúng ta lại đi chỉnh tiếp. Rồi vì kế tiếp sau khi chúng ta chốt được cái bố cục, ví dụ một cái bố cục này như ban nãy mình có nói nha, đường chân trời ở đâu ở đây này, nó chỉ chiếm khoảng 1/3 đến 1/4 cái chiều cao của trong cái bố cục của bức hình, như vậy chúng ta sẽ có được một cái này. Sau đó thì chúng ta sẽ đi chỉnh về ánh sáng. Thì trước khi chỉnh về ánh sáng thì chúng ta sẽ chỉnh về cái môi trường. Để chỉnh về môi trường thì chúng ta sẽ vào đây, nha. Vào đây và các bạn sẽ vào này, vào trong cái atmosphere này. Xin lỗi các bạn, vào trong cái phần sky nha. Trong cái phần sky này thì sẽ cho phép chúng ta là có được nhiều thứ. Cái thứ nhất là các bạn sẽ làm gì? Chúng ta sẽ có những cái tùy chọn cái này. Các bạn sẽ có là những cái bao cảnh mặc định của nó, desert, forest, mountain. Rồi chúng ta sẽ có town. Mỗi cái nó sẽ cho các bạn một cái sắc độ ánh sáng nó sẽ khác nhau. Ví dụ như ở đây mình sẽ chọn là cái town đi, hoặc là cái urban, tức là một cái đô thị. Thì khi mà các bạn lựa chọn những cái bao cảnh này thì nó sẽ cho ánh sáng êm dịu hơn mà khi các bạn chọn là desert forest. Tại vì sao? Nó sẽ lấy cái bối cảnh môi trường là ở trong đô thị, tức là xung quanh cũng có nhà cửa cây cối theo cái hình. Cái này nó gọi là HDRI, nếu như các bạn tìm hiểu sâu nó gọi là HDRI đấy. Thì nó sẽ có cái ánh sáng ở môi trường nó làm cho ánh sáng đến công trình của bạn nó êm dịu hơn, nó không bị chói như khi các bạn chọn white curve hay là white ground, tức là những cái xung quanh nó trắng trơn hết hoàn toàn nha các bạn. Ví dụ những cái ưa thích khi các bạn làm ở đây thì mình nghĩ là nó là town hoặc là urban. Đây là hai cái mà mặc định mà nó dễ dàng sử dụng nhất cho các bạn. Ví dụ mình chọn là town đi, tức là lấy cái bối cảnh là của đây, của một cái đô thị. Tất nhiên đô thị nó cũng không phải là đô thị châu Á đâu, mặc định của Enscape mà. Rồi để cho làm gì? Mục đích là ánh sáng xung quanh nó êm dịu hơn một chút xíu. Rồi sau đó thì chúng ta sẽ chỉnh tiếp cái gì? Sau khi chúng ta đã lựa chọn cái bầu trời nó xong đúng không, thì chúng ta sẽ có tùy chọn. Nếu như các bạn chọn white background thì sẽ không có mây trời nha. Còn nếu như các bạn cũng là cái vẫn môi trường nữa, nhưng mà các bạn bỏ này đi thì chúng ta sẽ có mây trời. Trước khi đi chỉnh mây thì chúng ta sẽ đi chỉnh cái ánh sáng mặt trời. Đó, thì chúng ta sẽ chỉnh ánh sáng mặt trời dựa vào, trước khi chỉnh ánh sáng mặt trời thì chúng ta sẽ tắt vào trong cái tab main này, và chúng ta sẽ vào trong này và chúng ta sẽ tắt cái chế độ auto exposure đi. Cái chế độ này là gì? Cái chế độ này là nó sẽ tự cân chỉnh cái độ tối độ sáng của bức hình của chúng ta. Ở đây thì nếu như các bạn tắt nó đi đúng không, đây thì các bạn sẽ thấy là ánh sáng chúng ta sẽ tùy chỉnh tốt hơn. Ở đây thì như vậy thì mình thông thường mình sẽ tắt cái auto exposure đi, và cái exposure này mình sẽ chỉnh tay thông qua cái thanh trượt ở đây nha các bạn. Ví dụ ở đây mình sẽ chỉnh cái exposure, tức là cái độ sáng chung ở mức độ nhất định. Đó. Còn cái field of view đó là cái gì? Cái field of view ở trong cái chỉ số camera chính là cái độ rộng của ống kính. Các bạn càng tăng lên thì cái ống kính góc nhìn của bạn nó càng rộng, tuy nhiên nó càng dễ bị méo hình nha các bạn. Cho nên các bạn muốn góc nhìn nó rộng hơn, hay các bạn muốn thường góc nhìn hẹp như thế này thì nó ít bị méo hình hơn, tức là hình ảnh nó giống với thực tế hơn. Còn khi các bạn cần một góc nhìn nó rộng, chẳng hạn như các bạn làm nội thất, các bạn cần góc nhìn trong phòng nó rộng, nó bao quát, thì các bạn sẽ tăng này lên. Tất nhiên nó đồng nghĩa việc là cái hình nó bị méo. Ví dụ như chúng ta có cái sảnh này, bình thường nó cũng hẹp thôi, nhưng mà nhìn góc nhìn nó sẽ méo hơn. Nên các bạn cân nhắc khi các bạn chỉnh field of view nha, miễn làm sao chúng ta cân chỉnh bố cục được một chút xíu thì chúng ta sẽ có cái field of view này. Đó. Rồi cái render quality này, tức là chúng ta, nếu như các bạn máy các bạn mạnh thì các bạn cứ để luôn ở dạng ultra, tức là chúng ta xem live view ở dạng ultra luôn. Còn nếu như máy các bạn trung bình như cái máy mình đang sử dụng thì các bạn để 2 thì cũng được. Rồi tiếp tục, sau khi mà chúng ta có cái độ sáng chung như thế này rồi, cân chỉnh sáng chung như thế này rồi, thì chúng ta sẽ đi chỉnh cái vị trí của mặt trời sao cho cái bóng đổ đẹp nhất. Ví dụ trong trường hợp này, nhìn cái bóng đổ này nó chưa phải là cái bóng đổ đẹp cho công trình của bạn đâu nha. Vì tại sao? Vì cái mặt chính của chúng ta nó đang bị sấp bóng hoàn toàn. Đây không phải là một cái nguồn ánh sáng nó tốt. Mà cái nguồn ánh sáng tốt, nếu như sau này khi mà các bạn làm việc nó lâu với lại các thủ tục render rồi thì các bạn sẽ cứng tay rồi các bạn làm những ánh sáng dạng ngược sáng hay là khuất sáng này, thì các bạn diễn tả thêm ánh sáng ở trong nhà nữa thì công trình của bạn sẽ đẹp. Tuy nhiên để mới bắt đầu thì các bạn nên lựa chọn ánh sáng tạt từ phía trước tới.
Nhưng mà khi các bạn tạt từ phía trước tới thì các bạn cũng phải cân nhắc xem là tỷ lệ bóng đổ so với tỷ lệ cái phần sáng, thì các bạn chỉ nên duy trì ở trong khoảng là 30-40% diện tích cái mặt chính này là chúng ta có cái phần bóng đổ thôi nha. Để làm được điều đó thì chúng ta sẽ cân chỉnh vào vị trí của mặt trời, thì các bạn sẽ nhìn xuống đây. Thứ nhất đó là cái thời gian ở trong ngày UI này là bằng cái phím U hoặc phím Y. Các bạn sẽ kích chuột vào đây và các bạn bấm phím U nha, các bạn sẽ thấy có con số này. Bây giờ 7:25 này. Đó, buổi sáng này. 9 giờ này, các bạn bấm một cái đi. Nó sẽ nhảy nha. 10 giờ, 11, 12, 13, 12, 15. Đó. Như vậy đối với cái thời điểm trong ngày á, mình thì đối với những người mới thì mời các bạn nên lựa chọn cái ánh sáng và nó vào khoảng, một đó là các bạn sẽ lựa chọn vào cái thời điểm khoảng 9 giờ sáng. Hai là các bạn nên lựa chọn vào khoảng 16 giờ. Này, khoảng 16 giờ. Thì nó sẽ cho cái bóng đổ, cái góc của bóng đổ với lại cái cường độ sáng nó vừa phải nhất. Hoặc là các bạn có thể là sớm hơn một chút xíu, đúng không? Các bạn sẽ có là khoảng 15 giờ, chẳng hạn 15 giờ, 9 giờ, đó là những cái thời điểm. Các bạn đừng nên lựa chọn giữa trưa 11, 12 giờ. Các bạn cũng đừng nên tham lam chọn hoàng hôn hay là sáng sớm chẳng hạn như thế. Tại vì sao? Vì những ánh sáng lúc đó nó bị vàng quá và chúng ta sẽ không cân chỉnh được cái chuyện mà cái sắc độ làm cho cái hình của mình nó bị ám vàng quá nhiều. Mà khi cái hình ám vàng quá nhiều thì dễ dẫn đến cái chuyện là tông màu nó bị, người ta hay gọi là quê quê đó. Cho nên là chúng ta mới bắt đầu thì chúng ta nên lựa chọn những ánh sáng và dạng chan hòa này, và nó có cái tỷ lệ bóng đổ này, nó sẽ chiếm vào khoảng, ví dụ chúng ta sẽ có khối này đổ bóng lên khối kia, thì chính vì cái bóng đổ này nó sẽ tạo ra chiều sâu cho bức hình nha các bạn. Các bạn mà không có bóng đổ thì nhìn cái bức hình của bạn nó không có chiều sâu, nó khó đẹp lắm. Sau khi các bạn chỉnh được cái khung giờ rồi thì chúng ta sẽ tinh chỉnh tiếp đến cái góc độ của mặt trời. Thì góc độ mặt trời nó sẽ có hai thông số. Thứ nhất là cùng một cái khung giờ nhưng mà tùy theo mùa thì cái cùng là 4 giờ nhưng mà tùy theo mùa thì cái cao độ của mặt trời theo mùa nó sẽ khác nhau, thì nó gọi là solar angle. Còn cái solar rotation nó cũng là tùy theo mùa đấy, nhưng mà nó sẽ khác nhau và đồng thời là nó sẽ khác nhau theo hướng thực tế công trình. Tất nhiên là nếu như các bạn mà chỉ quan tâm diễn họa cho đẹp thì cái này không cần căn cứ theo cái góc của công trình gì nhiều. Còn nếu như các bạn quan tâm đến vừa đẹp lại vừa thực tế nữa thì các bạn nên quan tâm kỹ về cái hướng. Các bạn xem xét trước là cái hướng Tây, hướng Đông nằm ở đâu để các bạn chỉnh cái hướng tạt của ánh sáng cho tốt. Ở đây mình đứng dưới góc độ là chỉ cần làm sao cho nó đẹp thôi, đúng không? Thì mình sẽ thử nha. Mình sẽ solar rotation, mình sẽ thử là dùng Ctrl UI để mình chỉnh cái góc này xem thử góc nào đẹp hơn không nhé. Ví dụ như thế này, mình Ctrl U nha. Mình bấm Ctrl U nha, Ctrl U các bạn đấy. Đây. Ví dụ như thay vì nó tạt từ bên phải sang bên trái, bây giờ nó tạt từ bên trái sang bên phải. Ví dụ như vậy. Ví dụ như thế này. Đó, đây là Ctrl U nha. Ctrl Y thì trả ngược lại, đúng không? Như vậy thì mình thấy là nếu như với cái góc như thế này và với cái góc như thế này, đó, đây, rồi, thì mình sẽ ưa thích cái góc ở như thế này hơn. Tại vì sao? Cái này nó có cái bóng đổ xuống cái hiên này, đó, cái bóng đổ xéo này, chính cái bóng đổ này nó sẽ làm cho cái hiên nó có chiều sâu hơn. Cái này nó đổ bóng lên cái bậc thang, nhìn cái bậc thang nó có chiều sâu hơn. Cái này nó đổ bóng lên bên này nó có thêm cái mái dốc, để nhìn cái bóng này nó có sự biến đổi thì nó sẽ tạo thêm chiều sâu hơn. Mình sẽ ưa thích cái góc này hơn, đó, chẳng hạn như thế. Rồi đối với cái solar angle này, ở solar angle này thì mình cũng phải giữ phím shift nha. Cái nút này là phím shift này, chúng ta sẽ có U là sẽ độ bóng thấp hơn, đúng không? Y nó sẽ cao hơn lên, chẳng hạn như thế. Rồi, ok, lúc này giúp cho các bạn thể tinh chỉnh được cái bóng đổ. Như vậy thì cái nguyên tắc để các bạn làm cái kinh nghiệm, xin lỗi, cái kinh nghiệm này là tạo ra cái bóng đổ đẹp là gì? Đối với cá nhân mình, cái kinh nghiệm tạo ra là cái tỷ lệ bóng đổ trên cái tỷ lệ mặt đứng nó sẽ chiếm vào khoảng là 30-40% cái mặt chính của bạn. Cái thứ hai là cái hình học của cái bóng đổ nó càng phát huy được tối đa mô tả chiều sâu và nó càng phức tạp này, các bạn nhìn thấy này, nó càng phức tạp, nó có nhiều cái đường này thì cái hình khối của bạn nó càng dễ nổi bật hơn. Đó là cái cách chúng ta lựa chọn góc bóng đổ thông qua cái vị trí mặt trời. Rồi, bóng đổ có vẻ ổn. Sau bắt đầu chúng ta lại đi cân chỉnh lại ánh sáng, thì các bạn lại vào trong cái bảng này lại tiếp. Chúng ta lại cân chỉnh ánh sáng tiếp. Chúng ta sẽ cân chỉnh cái exposure này. Nếu như cái hình của bạn nó bị tối quá thì các bạn sẽ cân chỉnh nó sáng lên, và các bạn bị sáng quá thì các bạn sẽ giảm nó xuống. Tuy nhiên khi cân chỉnh cái này thì thứ nhất, làm sao để biết đâu là điểm dừng? Điểm dừng của ánh sáng khi mà một đối tượng nó sáng quá là sao? Là khi mà những cái bề mặt, ví dụ như những bề mặt hứng sáng này nó bị mất chi tiết thì có nghĩa là cái hình của bạn nó đang bị dư sáng nhiều quá.
tức là nó bị chói quá thì các bạn sẽ không có đạt yêu cầu. Còn nếu như mà nó bị xỉn màu quá, trong trường hợp này đó là vật liệu màu trắng và cùng nó xỉn vàng như thế này, với cái góc ánh nắng này là chúng ta thừa biết là góc lúc này là khoảng là 9-10 giờ sáng và đây là mình chọn 15 giờ chiều, tức là lúc mà bầu trời nó sáng trưng lên rồi, mà nhìn cái nhà của bạn nó bị xỉn màu như thế này có nghĩa là cái hình của bạn đang bị tối sáng, đúng không? Vì về giữa ngày ánh sáng chan hòa, không có lý gì cái nhà mình bị xỉn màu cả. Cho nên là các bạn sẽ phải là cần chỉnh nó lên và đừng có chỉnh quá. Tuy nhiên lại một cái tuy nhiên nữa, vì chúng ta lựa chọn là cái mode là white, tất cả mọi thứ nó là trắng tinh hoàn toàn, và cái này nó sẽ bắt sáng, cái sắc độ này nó sẽ bắt sáng nhiều hơn so với khi các bạn đưa vật liệu thực tế vào. Cho nên để cho ánh sáng nó đẹp thì chỗ này các bạn nên chỉnh hơi quá một tí, tức là cái khu vực đó nó hơi cảm giác nó hơi chói, mất chi tiết lên một chút xíu nha, để sau này khi các bạn áp vật liệu thực tế vào thì các bạn sẽ có được một cái phối cảnh nó vừa đủ ánh sáng. Và tất nhiên nếu nó còn thiếu một chút xíu, nó còn xỉn một chút xíu thì các bạn cũng biết là phải tăng ở đâu rồi, nó phần lớn là chúng ta sẽ tăng ở đây. Đó. Tiếp tục sang cái phần image, rồi chúng ta sẽ điều chỉnh được cái gì. Thứ nhất là nếu như cái vùng sáng của bạn nó bị cháy sáng thì các bạn sẽ giảm bớt cái ánh sáng ở cái khu vực sáng xuống, nó gọi là highlight. Đây, ánh sáng chỗ highlight. Và tất nhiên chỗ highlight đây là những cái chỗ mà hứng sáng này nó bị tối quá, xỉn màu quá thì các bạn sẽ phải tăng nó lên để cho nó đạt được cái sắc độ. Mà nếu như nó là màu trắng thì nó đúng là màu trắng, hoặc là nó hơi ngà ngà một chút xíu thôi, chứ đừng để nó xỉn màu quá, nó bị thiếu ánh sáng nha các bạn. Cái shadow này chính là cái sắc độ của cái bóng độ đó. Các bạn giảm xuống thì cái sắc độ nó sẽ giảm xuống, và các bạn tăng lên thì những cái shadow ở trong này, sắc độ tối nó sẽ, cái vùng, xin lỗi, cái shadow này là cái sắc độ của vùng tối nó sẽ tối hơn. Bây giờ các bạn để ý cái ánh sáng ở trong nhà nha. Đó, rồi, ok, ta vừa phải thôi. Tại vì sao? Một cái bức hình ngoại thất nó muốn đẹp á, thì những cái cửa sổ này khi các bạn vẽ đầy đủ, các bạn nên cho nó cái rèm. Nếu như các bạn không cho nó cái rèm thì các bạn nên vẽ đầy đủ đèn đóm vào bên trong này, để sao? Trong nhà nó cũng phải sáng sáng lên một chút thì cái nhà của bạn mới đẹp. Nhiều bạn chỉ có chỉnh ánh sáng bên ngoài nhưng mà ánh sáng ở trong nhà các bạn không cho nó nguồn sáng, nhìn trong nhà nó tối thui, đúng không? Nhìn trong nhà nó tối thui thì cuối cùng là cái những phối cảnh của bạn nhìn rất là ghê, nó bị nặng nề, nó bị ảm đạm lắm. Cho nên là render ngoại thất muốn đẹp thì trong nhà cũng phải có ít nhiều phải có ánh sáng. Ví dụ như bài của bạn này, bạn đang bố trí khá là nhiều đèn trần ở trong này, đó là một cái điều tuyệt vời, làm cho không gian trong nhà ít nhất nó cũng sáng hơn. Tức là mặt bằng trần vẽ đầy đủ đó, và dùng các cái line của Revit để vẽ thôi, không có gì cả. Chúng ta có thể là đây, hoặc là đây, bạn sẽ thấy là cái khu vực sắc độ này. Rồi, cái saturation tức là độ rực của màu, cái này nó sẽ can thiệp khi mà các bạn có vật liệu vào, và đặc biệt những vật liệu mà nó có shader, nó có màu sắc thì cái saturation nó sẽ làm cho màu nó rực rỡ hơn, hoặc nó bị đây, nó bị nhạt màu hơn, nó bị tái màu hơn thì chúng ta giảm saturation xuống. Còn các bạn nên trước hết là chúng ta cứ để ở cái mức độ bình thường, tức là cái độ rực của nó bình thường để diễn tả đúng màu sắc trong thực tế. Rồi cái color temperature này nó là cái nhiệt độ màu của bức hình. Nhiệt độ màu thì nói chung nó nhiệt độ màu thì nếu như các bạn nào chưa quen render thì nghe nữa là lạ, các bạn chỉ nói là các bạn, nếu như vậy thì các bạn chỉ cần nhớ là nó liên quan đến cái độ ám vàng của bức hình, đúng không? Các bạn muốn ít ám vàng hơn, nhìn cái bức hình nó lạnh lẽo như thế này hơn, tức là nó nhiều sắc xanh hơn thì chúng ta sẽ tăng cái color temperature lên. Các bạn muốn cái hình ám vàng nhiều hơn thì các bạn sẽ giảm nó xuống. Tất nhiên là chúng ta lại đang chọn ánh sáng giữa ngày, và trong giữa ngày thì cái cấp ánh sáng mà cái độ ám vàng nhiều này chỉ có xuất hiện ở trong hai thời điểm ở trong ngày thôi, tức là buổi sáng và buổi chiều hoàng hôn thôi, tức là khi mặt trời vừa mới lại lú lên khỏi đường chân trời thì nó mới ám vàng nhiều. Còn khi mà các bạn lựa chọn ánh sáng giữa ngày thì nên ít ám vàng hơn thôi. Và tất nhiên các bạn phải có một cái màn hình nó đúng chuẩn màu chút xíu. Hiện nay cái màn hình laptop mình nó hơi bị sai màu, cho nên là mình cũng chưa biết là xem trên màn hình của bạn thì nó sẽ như thế nào, nhưng mà trên màn hình của mình thì như thế này nó được lắm, nó khá là được rồi, tức là nó ít, nó bị vàng và độ sáng nó tương đối đầy đủ nha. Các bạn nên có một cái màn hình chuẩn màu. Còn ở đây là mình nói trước là mình đang làm trên màn hình laptop mình nó không được đúng màu cho lắm. Và cái này nó càng cao thì cái hình của bạn nó càng lạnh, nó càng ám màu xanh nhiều. Đấy các bạn nhìn này. Và các bạn, mình thì thích một ánh sáng nó hơi xanh nhưng mà nó hơi ẩn ẩn một chút xíu như thế này. Rồi, tất nhiên đừng có vàng nhiều quá nha. Nhưng mà khi các bạn diễn tả ánh sáng hoàng hôn, ấn độ nó dài hơn thì chúng ta sẽ có sắc vàng nhiều hơn nha. Rồi, ở đây có một số cái hiệu ứng riêng dành cho một ống kính, thì chỗ này các bạn thích thì các bạn chỉnh cũng được, mà không thích thì các bạn để mặc định cũng không sao. Motion blur tức là cái độ nhòe theo chuyển động nha. Lens flare, lens flare sẽ giúp cho các bạn lóe sáng ở những cái đối tượng mà nó có ánh sáng nó lóe ra. Không thì chúng ta cứ để mặc định như thế này. Bloom là cái độ, đây cái độ
bung của cái ánh sáng mặt trời. Nhìn cái bức hình nó ảo sương mờ như thế này, tất nhiên chúng ta cũng không có, mình cũng không hoan nghênh các bạn tăng bung lên nhiều lắm, tại vì nó mất chi tiết, một bức hình mà nó bị mất chi tiết á. Nhìn thế này thì nhìn cho vui vậy thôi, chứ còn mà để render ăn tiền ra phương án cho người ta thì không rõ chi tiết là chủ nhà người ta không thích, cho nên là các bạn đừng có lạm dụng cái bum này nhiều quá ha. Nó khô quá thì nó cũng không tốt, nhìn bức hình nó giả. Các bạn có thể bum lên nhẹ nhẹ một chút xíu thôi để cho ánh sáng nó tương tác. Nó giống với thực tế là ánh sáng tương tác vào một bề mặt, nó sẽ tán ra xung quanh một chút xíu và nó có hừng lên ở xung quanh một chút xíu, thì cái này nó gọi là cái bloom. Còn cái Vignix này á là cái hiệu ứng tối 4 góc dành cho những cái máy ảnh mà có ống kính dạng full frame á. Cái này chúng ta chỉnh để cho vui ra đó, các bạn sẽ tối như thế này này. Tối nhá, tối này. Trong sáng này nhờ. Đây. Ok. Tiếp tục sang cái phần atmosphere. Thứ nhất là cái fog này là cái sương mù, đúng không? Bình thường thì độ đặc của sương mù sẽ nằm ở đây. Các bạn gạt về hết thì toàn bộ bức hình ở chỗ khu vực đặc biệt đường chân trời nó sẽ trong veo. Còn các bạn tăng nó lên, các bạn tăng nó lên thì nó sẽ có mờ mờ một chút xíu đối với những khung cảnh ở xa. Cái này thì nó không ảnh hưởng gì đến hình của bạn nhiều lắm đâu. Về hiệu ứng sương mù này các bạn sau này các bạn tạo trong Photoshop cũng được. Còn các bạn thích thì cho nó mờ cái khu vực này đây một chút xíu thì các bạn cứ chỉnh nha. Còn nếu như các bạn không thích thì thôi, các bạn cũng không cần quan tâm quá nặng nề gì nó, nhưng mà đừng có tăng lên nhiều quá nha. Tăng lên nhiều quá lại giống như cái volume nhiều đó. Các bạn nhìn thấy này, sương mù nó phủ khắp nơi như thế này. Nếu như các bạn thích diễn họa cái kiểu mà sương mù văng khắp lối thì các bạn cứ tăng lên nha. Các bạn may mắn này thôi thì nó sẽ bum ở đầu với khúc dưới này thôi. Cái chiều cao của sương mù nha, cao nhiều hay cao ít thôi chúng ta cũng để như thế này, mới cơ bản mà, đúng không? Rồi illumination đây là những cái điều chỉnh riêng dành cho ánh sáng. Như vậy ánh sáng sẽ có hai chỗ điều chỉnh, một là điều chỉnh chung ở chỗ cái exposure và camera. Cái thứ hai là các bạn muốn điều chỉnh riêng thì bạn sẽ vào trong cái phần illumination này. Thứ nhất đó là cái độ sáng của bầu trời, của mặt trời này. Mặt trời sáng càng gắt thì ánh sáng của nó càng gắt và nó càng bị cháy sáng, đúng không các bạn? Đó. Rồi. Ta đã chỉnh nó vừa rồi thì thôi, đúng không? Chẳng hạn như thế. Rồi, cái night sky brightness này, cái này thì thường diễn tả với cảnh đêm thôi. Cái shadow sharpness tức là cái độ sắc của bóng đổ nhá. Cái độ sắc của bóng đổ thì càng ở giữa trưa, tức là giữa ngày thì cái độ sắc của nó càng ít nha các bạn. Tại vì sao? Nó ngoài ánh sáng của mặt trời nó còn ánh sáng của bầu trời nữa, cho nên là cái độ sắc này khi mà các bạn giảm xuống thì càng giữa trưa thì cái bóng này nó càng mềm, tại vì ánh sáng nó tán từ nhiều hướng nó tới. Nhưng mà càng về buổi sáng tức là buổi sáng hay buổi chiều thì các bạn sẽ cho cái shadow sharpness này nó tăng lên, tức là cái cạnh của bóng đổ nó càng sắc nét hơn. Như thế. Chúng ta cũng để trung dung thôi, cũng không cần để nhiều quá. Artificial light brightness tức là cái ánh sáng của những cái nguồn sáng nhân tạo, tức là ví dụ trong nhà này có những cái đèn, đúng không? Các bạn muốn nó sáng hơn như nữa thì các bạn sẽ tăng nó lên. Các bạn sẽ thấy này, ánh sáng nó lên. Còn các bạn muốn nó tối đi thì chúng ta sẽ tắt nó đi. Đây. Mà thường thì chúng ta sẽ tăng nó lên để cho trong nhà nó có nhiều ánh sáng hơn, thì nhìn trong nhà nó sáng sủa hơn. Ambient brightness nó là chính ánh sáng môi trường, hay hiểu một cách khác là ánh sáng của toàn bộ cái bầu trời này. Như vậy thì bầu trời nó cũng là một cái nguồn sáng chan hòa chung này các bạn. Ví dụ như các bạn cảm thấy bức hình của mình thiếu sáng thì các bạn sẽ tăng nó lên. Và các bạn cảm thấy bức hình của mình nó bị dư sáng, bạn giảm nó xuống. Đó. Như vậy thì cái sun bright này nó sẽ quyết định đến cái việc là bóng đổ của bạn nó có tốt hay không, cái mặt sáng này là có hiện đủ chi tiết hay không, thì nó cái sun bright này. Còn ánh sáng chung nó sẽ quyết định cái chuyện là chênh lệch sắc độ giữa bóng đổ này với lại những cái phần mà khuất bóng xung quanh nha. Vì cái ánh sáng bầu trời nó càng sáng lên thì cái sắc độ bóng đổ nó càng êm dịu, tức là nó không bị gắt quá ở giữa những khu vực sáng và khu vực tối của bức hình. Nó giúp cho bức hình của bạn nó không bị theo cái tình trạng là có bóng đổ nhưng mà bóng đổ còn đen quá. Như bạn chỉnh bóng đổ như rất sắc và rất đen làm cho bức hình của bạn nó rất là kỳ cục nha. Sắc độ nó cũng vừa phải thôi thì chúng ta sẽ có được cái này. Rồi, ok. Và cái kiểm tra một lần nữa, trong cái sky thì chúng ta sẽ còn một cái thông số cơ bản nữa là cái độ mây trên bầu trời. Các bạn muốn mây dày đặc thì các bạn đưa vào đây, các bạn muốn ít mây hơn thì đưa vào đây. Nhưng mà lời khuyên thực tình là các bạn làm ít mây thôi, mây nó vừa phải thôi. Các bạn tham mây nhiều quá cuối cùng mây lại át cái hình ảnh của công trình nó không hay. Mây nó làm quằn quại quá làm cho công trình của bạn nó bị lép vế thì nó không hay lắm. Variety là cái độ random của, tức là cái độ nhảy múa, cái độ tùy biến của cái mây trên bầu trời. Rồi các bạn sẽ có là mây nó hút về đường chân trời nhiều hay ít. Đây các bạn sẽ có ở đây longitude, latitude là
cái mây nó hình dạng như thế nào, đúng không? Các bạn sẽ lựa chọn cái cụm mây nào xuất hiện ở trong cái bức hình của mình. Nếu mình sẽ ưa thích, ví dụ như không muốn mây áp chế nhiều quá thì mình sẽ chỉnh mây ở trong cái trạng thái như thế này, tức là có độ hút sơ sơ về cái phía phối cảnh để tạo chiều sâu cho bức hình. Thì đó là những cái điều chỉnh cơ bản nhất của chúng ta khi mà chúng ta muốn set up một cái ánh sáng nó ổn nha, nó ổn một cách cơ bản để chúng ta có thể là sửa soạn cho những cái bước hoàn chỉnh về vật liệu và tinh chỉnh ánh sáng. Sau khi các bạn hoàn chỉnh vật liệu thì nhớ là các bạn sẽ phải cân chỉnh một lần nữa ánh sáng, và cân chỉnh nhanh nhất thì các bạn sẽ cân chỉnh ở trong này. Còn nếu như các bạn muốn độ tinh tế hơn về ánh sáng thì các bạn sẽ điều chỉnh cái thông số ở trong cái atmosphere này, trong cái phần illumination với sun brightness và ambient brightness. Các bạn phối hợp chủ yếu hai chỉ số này thì nó sẽ cho một cái ánh sáng nó tốt nha. Và tất cả những cái các bạn điều chỉnh đó, các bạn sau khi điều chỉnh xong các bạn sẽ tạo ra một gray preset, nó mang tên, đặt tên gì đó tùy các bạn. Thì sau đó thì khi các bạn làm việc lần thứ hai, lần thứ ba với những dự án khác nhau thì khi các bạn bật sẵn Enscape lên, nó sẽ load luôn cái chỉ số này vào, các bạn không phải chỉnh lại một lần nữa, thì rất là nhanh. Và cuối cùng khi các bạn đã có được những thông số cơ bản như thế này thì các bạn chỉ việc làm một việc hết sức là đơn giản, đó là chúng ta sẽ screenshot và chọn nơi mà các bạn muốn lưu ra. Sau đó thì các bạn sẽ lưu cái bức hình này ra thôi. Và các bạn chờ cho Enscape export cái bức hình này là xong, là chúng ta đã có thành quả để chúng ta có thể là đem ra để chúng ta suy nghĩ, chúng ta minh bố tiếp, chúng ta phối hợp vật liệu, hay là chúng ta có thể là gửi bản nháp cho khách hàng chúng ta để xem thử phương án nó sẽ như thế nào nha. Và lưu ý là cái sắc độ ở đây nó, vì chúng ta lựa chọn màu trắng cho nên khi các bạn cân sáng, các bạn sẽ cân sáng hơn bình thường một chút xíu nha các bạn. Tại vì khi mà các bạn cân sáng mà nó khi các bạn cân sáng mà nó đối với những hình như thế này, các bạn cân sáng đủ thì khi các bạn đưa cái hình ảnh, đưa cái vật liệu thực tế vào thì nó sẽ bị tối đi. Còn khi các bạn cân sáng nó hơi dư chút xíu thì khi các bạn đưa vật liệu thực tế vào nó sẽ về đúng cái tông ánh sáng mà các bạn mong muốn. Thôi, đó là những cái thao tác cơ bản đối với là những người mới bắt đầu liên quan đến việc render với Enscape nói riêng và bất kỳ một cái phần mềm nào khác nói chung. Và những kiến thức này mình sẽ gửi đến dành cho những cái bạn chủ yếu là các bạn mới bắt đầu tập tành về render, các bạn là tay ngang, các bạn chuyển sang render xuất hình phối cảnh. Đó là những cái kiến thức cơ bản. Những cái lưu ý đó xin phép được kết thúc ở đây. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở trong những cái video hướng dẫn khác nha.